Tại cái này mình chỉ bán cho nhà hàng thôi, chứ mình không có bán ra chợ. Thì khi mà chả lụa mà bán cho nhà hàng á, thì một người ta có ổ bánh mì, ra muốn slide chiều dài cũng được, slide chiều ngang cũng được, cái vừa cái ổ bánh mì. Còn với khỏi mà công tháo giấy mà lá chuối rồi ra, hoặc giấy bạc rồi ra. Thành thử ra là nó tiện hơn cho người làm nhà hàng. Anh tưởng là cái nhà máy của mình là làm mấy cái đồ lớn lớn thôi, chứ mấy cái đồ chả lụa này mình cũng làm luôn.